Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh xíp nha, đặc biệt từ cái bánh tráng. Không có cần phải nhồi bột gì hết á, đơn giản mà ăn ngon. Bánh xíp hay là bánh bột lọc, một món bánh hấp đơn giản, ngon hơn cả bằng bột luôn, dễ dàng, nhanh gọn lẹ. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Trước hết là mình có nửa chén thịt heo xay để làm nhân. Khoai tây thì mình xắt một củ ra hạt lựu nhỏ nhỏ vậy nè cho nó ngon. Nấm mèo mình ngâm nở mềm, mình cũng băm nhỏ ra luôn. Hành tím 2 củ mình băm nhỏ nhỏ. Vài cái cọng hành lá cũng cắt nhỏ sẵn. Cho dầu vào trong chảo nha, mình sẽ làm nóng cái chảo trước một cái. Rồi mình sẽ cho hành tím vô. Xào xăng cho nó hành để dậy mùi thơm lên, nó hơi chuyển màu vàng á thì mình hãy cho thịt vô nha. Cho thịt vô là để lửa lớn cho nó săn thơm. Thịt heo với nấm mình làm nhân đơn giản thôi, cùng với khoai tây chút xíu nữa mình sẽ tạo cái mùi thơm ngon cho nhân. Còn nếu không thì các bạn làm thịt và nấm không cũng ngon. Rồi mình cho tiếp là khoai tây xắt hạt lựu vô nè. Rồi nấm mèo băm nhỏ mình cũng cho vô luôn. Có nấm mèo vô thì phần nhân nó giòn sực sực, ăn nó cũng ngon. Còn ngoài ra thì các bạn cũng có thể làm cà rốt hoặc là củ sắn xắt nhỏ. Mình xào cho thơm thì mình cho chút xíu nước vô nha, để cho khoai tây nó chín, tại khoai tây nó cũng lâu chín. Để lửa nhỏ lại thôi, đảo đều một cái cho khoai tây nó chín kỹ, chứ không thôi mình ăn nó sột sột á. Rồi mình sẽ nêm gia vị vô luôn. Thêm vào muỗng cà phê hạt nêm, chút xíu muối, muỗng cà phê đường, cho nhân nó ngọt ngọt một chút nó mới ngon ha. Đây là cái bột cà ri nè, để tạo cái mùi thơm. Mình làm phần nhân cà ri với khoai tây, cho vô một ít. Còn các bạn không thích mùi cà ri thì mình làm cái mùi ngũ vị hương á, cũng thơm lắm á. Cà ri hoặc là bột la ru cũng ngon luôn, tùy ý. Còn không thì mình để nguyên mình xào nhân vậy cũng được. Xào cho nó hơi khô khô lại một chút nha, cho nhân nó thơm ngon. Cuối cùng là hành lá mình cắt nhỏ sẵn đó, mình cho vô luôn. Phần nhân vậy là đã xong rồi, nó chín rồi. Mình để qua một bên đi ha, xào đều một cái nữa. Rồi bây giờ mình bắt đầu đi. Mình sẽ làm cái phần bánh tráng. Mình có ở đây là cái loại bánh tráng dẻo, bánh tráng lạc nha. Làm bánh này phải là bánh tráng dẻo lạc, kết hợp thêm bột năng cho nó dai. Bánh này á, thì mình mua cái size nhỏ thôi à, tại vì cuốn cái bánh xếp mỗi một cái cho nó gọn gọn, chứ các bạn đừng có mua size lớn quá. Size lớn quá là chút mình xếp lại nó sẽ bị dư cái viền á, bỏ cũng phí. Bánh lạc dẻo, bánh này là làm hoàn toàn từ bột năng, cho nên là cái bánh nó dai ngon lắm. Mình dùng thêm chút xíu bột năng nữa cho nó kết dính. Mình sẽ thấm mỗi một cái bánh là 2 miếng bánh tráng, để xếp vô một cái bánh nó mới dày, mình làm lên nó mới ngon. Còn các bạn làm một cái bánh là nó mỏng quá, chút nữa mình xếp nhân á, sợ nó dễ bị bể. Thấm ướt nước cho nó đều hết luôn ha. Rồi mình chất nó qua bên đây. Rồi mình thấm thêm một cái nữa đi. Cho chút xíu bột năng mình rắc lên để cho nó đừng có bị dính. Chút mình xếp cái bánh lại mình chất qua nó không dính. Còn nếu các bạn không dùng bột thì mình xếp cái bánh xong á, mình quét chút dầu ăn cũng được nữa. Rồi bây giờ múc nhân cho vô giữa nè. Nhân mới xào nó cũng còn nóng. Mình sẽ quét nước xung quanh chút nha, để cho cái viền này nó dính, nó bám chặt hơn, chứ không thôi là nó dễ bị bung mép. Rồi các bạn sẽ túm nó lại. Cái bánh xếp này mình làm cũng lớn á, túm cho nó đè sát vô. Cái viền này còn dư nhiều quá nên mình sẽ cắt bỏ đi. Còn các bạn làm cái bánh mà nó hết cái bánh này luôn thì cái bánh nó quá trời to à. Cắt cái viền đó bỏ đi thì cái bánh nó gọn gàng hơn vậy nè. Xếp lên vậy mình ăn nó cũng không ngán nữa. Vậy là đã xong rồi nè, một cái bánh xếp hấp hay luộc gì cũng ngon. Mình cũng làm tương tự nha. Cho nhân vô rồi cái quét chút xíu nước rồi túm đều lại. Cho hai cái mép bánh tráng nó dính chặt với nhau, thì khi mà mình luộc hay hấp gì nó cũng không có bị bung. Cái viền bánh tráng này các bạn có thể mình luộc chín lại, luộc sơ qua đó cho nó chín lại, mình ăn cùng với nhân và nước mắm
cũng giống như là ăn bánh ướt vậy đó, cũng ngon luôn. Làm tiếp tục luôn ha. Mình làm xong hết rồi nè. Phần nhân nhiều thì các bạn làm ra bánh nhiều, còn nhân ít thì làm ra bánh ít. Ở đây là mình sẽ làm ra được 12 cái bánh ship với cái lượng nhân giống vậy. Bánh tráng thì còn dư. Bắt sẵn nồi nước sôi, cho chút dầu ăn vô để bánh không bị dính. Các bạn sẽ thả vô mình luộc sơ nha. Tại vì ở đây là bánh tráng nó chín sẵn, nhưng cũng chín sẵn, mình chỉ cần luộc sơ lại thôi à, cho bánh của mình nó dẻo lại, nó ngon hơn. Rồi vớt lên luôn, đừng có để lâu quá nha, lâu quá nó mềm xèo không có ngon đâu. Vớt để cho nó ráo. Mình trụng sơ qua khoảng 1 phút 2 phút là được rồi. Các bạn cho tiếp những cái bánh khác vô. Cho nó ráo thì mình xếp qua bên cái dĩa, quét một chút dầu ở bên dưới á, cho nó đừng có bị dính. Bánh xếp ngon, kết hợp thêm rau sống nữa, sắc nhỏ nhỏ. Nhìn thôi là đã hấp dẫn rồi ha. Một ít hành phi nữa nè. Hoặc là các bạn làm cái dầu hành lá, mình cho lên cũng ngon luôn. Ngoài cái bánh xếp nhân giống vậy, các bạn có thể áp dụng làm cái bánh bột lọc tôm thịt, cũng ngon giống vậy luôn. Thơm phức, dễ dàng. Từ khi mà biết cái cách làm bánh tráng này thì mình thấy học được rất là nhiều cái cách để làm luôn á. Bánh tráng làm ra rất là nhiều món ngon, mà không có cần phải tốn khuấy bột gì hết á, phải tráng chảo gì nữa, cực công. Bánh dẻo dai thơm phức à, không có bị rách cái bánh tráng, tại là mình dùng tới 2 miếng đó. Thấy ngon quá chừng nè. Rồi bây giờ mình sẽ ăn thử ha. Bánh này là phải cho một chút xíu nước mắm chua ngọt, ăn với rau sống nó mới ngon. Nhưng mà mình sẽ ăn không thử xem cái phần nhân ở bên trong nó thơm như thế nào. Tại vì mình có cho khoai tây á, nó bùi bùi, thêm thịt và nấm nữa. Thơm cái mùi bột cà ri quá chừng luôn. Giống như các bạn ăn bánh xếp cà ri vậy đó. Chan thêm chút xíu nước mắm thì nó không ngán. Ăn không á, thì mình ăn cũng ngon, nhưng mà nó sẽ hơi ngán một chút. Cho một chút nước mắm giá trộn lên, ăn như là ăn bánh cuốn cũng ngon lắm. Nhìn thấy đơn giản mà ăn ngon, bỏ ra ít phút thì ai cũng có được món ngon ngay tại nhà. Phần nhân thì có thể biến tấu tùy theo sở thích nha. Các bạn không thích loại nhân này thì cũng có thể cho thêm nhân khác, tùy ý à. Và đến đây thì cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Vui lòng đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm lựa chọn, mua ủng hộ mình với ha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.